thế giới quanh ta nè. An Khê, nơi anh trở về. Người ta vẫn thường nói quê hương là nơi để trở về. Nhưng chỉ khi đi đủ xa mới hiểu có những cuộc trở về không còn là một chuyến đi, mà là điểm dừng cuối cùng của cả một đời người. Giữa đại ngàn Gia Lai có một vùng đất mang tên An Khê, một miền đất không ồn ào, không rực rỡ như những thành phố lớn, không chen chúc những tòa nhà chọc trời. Chỉ có núi, có sông, có gió, có những con đường đã chứng kiến biết bao thế hệ lớn lên rồi rời xa. Người ta biết đến An Khê như vùng đất Tây Sơn Thượng Đạo, nơi khởi nguồn của hào khí dân tộc, nơi những dấu chân lịch sử vẫn còn in đậm giữa núi rừng. Nhưng với rất nhiều người, An Khê còn là một điều giản dị hơn thế, là nơi mở mắt chào đời, là nơi có tiếng mẹ gọi mỗi chiều, là nơi có bữa cơm gia đình, có con sông Ba lặng lẽ chảy qua bao mùa mưa nắng, có tiếng cổng chiêng vọng giữa đại ngàn, có những cánh đồng, những mái nhà, những hàng cây đứng lặng cùng năm tháng. Một đời người, dẫu đi đến đâu, trong tim vẫn luôn giữ lại một góc dành cho quê hương. Anh cũng vậy. Anh sinh ra ở An Khê, lớn lên trên chính mảnh đất này. Tuổi thơ của anh gắn với những con đường đỏ Ba Gian, những buổi chiều rong chơi, những mùa mưa Tây Nguyên, những phiên chợ nhỏ, những tiếng ve gọi hè. Rồi cũng như bao người trẻ khác, anh rời An Khê, mang theo những ước mơ còn dang dở, mang theo hy vọng về một cuộc sống đủ đầy hơn. Người ta rời quê không phải vì hết yêu quê, mà bởi cuộc đời luôn có những hành trình buộc phải bước tiếp. Phía trước là cơm áo, là trách nhiệm, là những tháng năm mưu sinh. Còn phía sau, quê hương vẫn lặng lẽ đứng đó, không níu kéo, không trách móc, chỉ âm thầm đợi một ngày những đứa con của mình trở về. Có người trở về sau vài tháng, có người sau vài năm, có người trở về khi mái tóc đã bạc, và cũng có người trở về trong vòng tay của người thân. Lần trở về ấy không còn tiếng chào, không còn nụ cười, không còn lời hẹn, chỉ còn nước mắt. Hơn 10 năm trước, anh đã trở về An Khê, nhưng không phải như những lần trước. Không còn bước chân quen thuộc, không còn dáng người tất tả, không còn ánh mắt hiền lành ngày nào. Anh trở về để ngủ một giấc thật dài, ngay trên mảnh đất đã sinh ra mình. Anh trở về với quê hương, trở về với vòng tay của đất mẹ, trở về nơi có ông bà đang yên nghỉ, có cha, có cậu, những người thân đã đi trước đang đón anh ở một thế giới khác. Và cũng chính trên mảnh đất ấy, mẹ vẫn còn, em vẫn còn, gia đình vẫn còn đó. Chỉ là từ nay, mỗi lần sum họp sẽ luôn thiếu đi một người. Ngày đưa anh về, con đường ấy vẫn vậy, núi vẫn đứng đó, sông Ba vẫn lặng lẽ chảy qua, gió vẫn thổi qua những hàng cây. Chỉ có những người đưa tiễn, không ai đủ can đảm tin rằng đó là lần cuối cùng được đi cùng anh trên con đường trở về quê. Từ ngày ấy, An Khê với tôi không còn chỉ là một địa danh. Mỗi lần nghe ai nhắc đến, trái tim lại trùng xuống. Bởi nơi ấy không chỉ có lịch sử, không chỉ có Tây Sơn Thượng Đạo, không chỉ có những di chỉ khảo cổ hàng trăm ngàn năm tuổi. Nơi ấy còn có anh, có một người tôi thương, đang yên nghỉ giữa núi rừng quê nhà. Nhiều người hỏi vì sao vẫn muốn quay về An Khê trong khi cuộc sống giờ đã ở một nơi khác. Làm sao giải thích được khi một vùng đất đã cất giữ một phần trái tim mình, thì dù đi bao xa vẫn sẽ tìm đường trở lại. Tôi trở về không chỉ để ngắm dòng sông Ba, không chỉ để đi qua những con đường cũ, không chỉ để ghé khu di tích Tây Sơn Thượng Đạo. Tôi trở về để được đứng thật lâu trước nơi anh đang nằm,
kể cho anh nghe cuộc sống hôm nay, kể rằng gia đình vẫn khỏe, người thân vẫn luôn nhớ anh, kể rằng những mùa mưa rồi lại qua, những mùa nắng lại đến. Và thời gian, dẫu có chữa lành rất nhiều điều, vẫn không thể xóa đi một khoảng trống trong lòng những người ở lại. An Khê hôm nay đã đổi khác. Sau những thay đổi về địa giới hành chính, thị xã năm nào giờ mang những tên gọi mới, những con đường rộng hơn, những ngôi nhà nhiều hơn, cuộc sống cũng nhộn nhịp hơn. Nhưng có những điều thời gian không bao giờ thay đổi. Đó là hồn của vùng đất, là tiếng cổng chiêng giữa đại ngàn, là dòng sông Ba vẫn miệt mài chảy, là hào khí Tây Sơn còn vang vọng, và là tình yêu của những người con dành cho quê hương mình. Quê hương vốn kỳ lạ như thế, dù cuộc đời đưa con người đi khắp bốn phương, đến cuối cùng, nơi muốn trở về vẫn là nơi mình bắt đầu. Bởi đó là nơi còn mẹ, còn anh em, còn những người thân đang sống, và cũng là nơi những người đã đi xa đang yên nghỉ. Người sống vẫn trở về để sum họp, người đã khuất cũng trở về để đoàn tụ với đất mẹ. Có lẽ đó mới là ý nghĩa trọn vẹn nhất của hai chữ quê hương. Một nơi không chỉ nuôi lớn một con người, mà còn ôm lấy họ từ lúc cất tiếng khóc chào đời, cho đến ngày trở về với cát bụi. Nếu một ngày có dịp đến Gia Lai, hãy ghé An Khê, không chỉ để ngắm một vùng đất giàu lịch sử, không chỉ để nghe kể về Tây Sơn Thượng Đạo, không chỉ để khám phá những thắng cảnh giữa đại ngàn. Hãy đứng thật yên giữa vùng đất ấy, lắng nghe tiếng gió đi qua những hàng cây, lắng nghe tiếng nước của dòng sông Ba. Biết đâu, bạn cũng sẽ hiểu, điều giữ một con người gắn bó với quê hương suốt cả cuộc đời không chỉ là nơi mình đã sinh ra, mà còn là nơi cất giữ những người mình yêu thương nhất. Và rồi một ngày, ai cũng sẽ có một chuyến trở về. Có người trở về để thăm nhà, có người trở về để tìm lại tuổi thơ, có người trở về để thắp một nén nhang cho những người đã khuất. Riêng với tôi, An Khê luôn là nơi trái tim muốn quay về. Bởi nơi ấy, gia đình tôi vẫn còn, người tôi thương cũng vẫn còn. Chỉ khác rằng, mọi người sẽ đón tôi bằng một vòng tay, còn một người đang đợi tôi trong sự bình yên vĩnh hằng của những nén nhang mỗi lần trở về viếng thăm. Trên chính mảnh đất đã sinh ra anh, nơi người thân chọn làm chốn an nghỉ cuối cùng dành cho anh. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng Hoa Nắng. Hẹn gặp lại ở những hành trình thú vị tiếp theo. Bye bye! Nhớ đăng ký kênh để ủng hộ Hoa Nắng nhé!